the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức thắng sinh, vì đức pháp hồi cấp nhất thiết chúng sanh, thịnh chuyển nhiều pháp lương nhau đạo ngã môn, như á liêu sanh tự ly khổ đạp lạc, tất chứng vô sanh. It's not moving. How do you move to the next slide? Okay. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Suchedoye Olahudi Samyo Samputosye. Nam mô Tát Đắc Tha Toya Dara Arahade Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma. The 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now if I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Vô thường thâm thâm vi diệu ba ba thiên quang kiết năng tạo ngộ, ngã kim kiên vắc đắc thọ trì, nguyện dạy như lai chân thật hiện. O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shen Hoa, O Venerable Bhikshunis, O Good Advisors, Amito Phổ. Chư Phật Bồ Tát, anh thưa Địa Tạng Bồ Tát, thưa Hội Thượng Tiến Hóa, thưa Physical, thưa quý vị thiện tri thức Bồ Phật. Okay. See, make some sense out of this here, and show, and okay, let's start with this side. I used to money. Yes, the screen here is better than her screen is better than mine. Color is much better than the HP. Okay. We're on slide 558, but it has the quirks I don't like. It's just too much monkey business.
Sư cô, lát chiều khi mình làm giảng xong mình phải cần có đồ ăn cúng cho vãng sanh đấy chứ. Nhắc như là chuyện giảng xong thì tôi quên. 558. More retributions of Earth Store Bodhisattva. Those who recklessly use the things that are permanently dwelling. He speaks of retribution revolving the health of myriads of kalpas. Những gặp người phá tán lạm dụng của tăng chúng thường trú thì nói về quả khổ như đời luân hồi địa ngục. When you go to the temple, be thrifty. You have to learn to be thrifty. Khi mà vào chùa, quý vị xài những cái gì trong chùa, including like washing your hands. Okay, be very thrifty. Don't, for example, open the like I do at home. I open the faucet and I go like this and and rub my hands while the water is running. Okay. In a temple, you may not even want to do that because you're wasting water. When you're wasting things in the temple, it comes at the expense of your own blessings. Quý vị vào chùa mà để ý cẩn thận dùng đồ trong chùa. Chẳng hạn ở nhà tôi mà tôi 10 lần tôi rửa tay á, tôi bật cái nước ra, cái nước để nước chảy xong xóa tay, mình xoa xà bông để cho nước chảy tiếp. Ngay vào chùa tôi đổi tôi để ý cái đó là tại sợ không dám phí nước nè. Okay. Thành ra vào chùa cẩn thận. Mình cẩn thận, tại mình cẩn thận như vậy thì mình đỡ phí cái phước của mình. Cẩn thận nha, cái chùa vào chùa là mình nhớ cái nhân quả trọng. Bất cứ mình xài cái gì đó là mình xài cái phước của mình. Okay. Rất cẩn thận trong chùa. If anything I need to impress upon you at all today is that be very careful when you're around the temple. Master Shenhua disciples they are extremely frugal. Đệ tử Tiến Hóa cũng hiểu cái này, hiểu cái nhân quả. Thành họ kỹ với sự, họ xài đồ rất là kỹ. Okay. To those who defile the pure conduct of others and purposely slander the sangha, những người làm bẩn hạnh, phản hạnh, vu khống tăng ni. There are people who tend to gossip, and maybe even though they don't purposely slander the sangha, but sometimes they spread gossips. Okay, it has the equivalent of slandering the sangha. So be very careful about that as well. Don't speak of the sangha's faults. Nhiều người thích bàn vô bàn ra thôi, thực ra không có cái tâm là muốn phỉ báng bên tăng đi. Đều khi mà nói chuyện nói bàn tán mấy chuyện của tăng ni, mấy chuyện đó thường không nên nói, tại vì nhiều khi mà nó trật một cái thì mình mang cái tội phỉ báng tăng ni, cái tội nặng, tội đó đọa địa ngục. Thành nên cẩn thận. Né nói chuyện tăng chúng, tăng đoàn, không phải chuyện của mình. Kệ. So the retribution for slandering the sangha is that you will fall into the hells, and then if you make it out of the hells, you will go into the animal realm for a long time. Okay, so be very careful. This is why when you go to the temple, we try to have certain rules and certain regulations. Not for our sake, it's for your sake. People don't realize. Thành ra mỗi lần mà quý vị vào chùa, mấy chùa đàng hoàng có cái nếp của cái chùa. Tại vì cái đó là cho quý vị và cho cái tăng đoàn không cần đâu, đoàn không sao hết. Để vào chùa mà làm trật nề nếp thì có thể có cái hậu quả nặng. Okay. Questions? Those who scoff burn, not bum. It's a typo, right? Let me see. Burn, yeah. It's a typo on
on the 559. The skull, burn, behead, cut, or otherwise injure animals, it speaks of the payment in kind. Người sát hại sinh vật bằng nước sôi, bằng lửa hoặc bằng sự chém chặt. That includes, I see, for example, you see in the Discovery channels of the indigenous people in developing countries pouring hot water into animals, insects' nests to draw them out, okay, to kill them, that kind of thing. That's the kind of activity we try to avoid. Trong mấy cái xứ nhỏ nhược tiểu đó thì họ có những cái thói họ đổ nước sôi vào trong những cái ổ này nọ để giết kiến hoặc là để giết sinh trùng này nọ. Mấy cái đó là sao phải trả cái giá nha. Là sau là mình bị nó trùng nước sôi đó. Mình đó, sau tương lai mình là người mình sẽ bị trùng nước sôi. Okay. Chẳng hạn như là bên mấy phụ nữ có những người mà vẫn còn nấu chưa vẫn còn ăn thịt đó. Xin lỗi nha, là lấy con vịt xong rồi nhúng vào nước sôi đó, xong để bứt lông cho nó dễ hơn. Or especially in the Asians, they have this way. They have boiling water, and they put the duck or the chicken into the boiling water. It makes it easier to deplume them, to defeather them. Okay, this is the kind of thing that they're referring to. Okay, we have to repay that in kind. Okay. In the future, those chickens and ducks will become people, and then they turn around and torture us, and scold us, and behead us, and injure us. Okay. Thành làm những cái nghiệp đó trong tương lai á, nhiều khi mình phải trả là làm người khác. Tại sao mình nói là trách là tại sao có những người dã man như vậy, đi trùng nước sôi người ta là chặt cổ, là thành trả lại cái giá bữa trước mình làm. Cái con gà con vịt á, sau đó nó là người, nó đòi mạng. Nó kinh như vậy. Okay. The sutra relates to how humans eat goat. They kill goats to eat them. The goats die and become humans, and then they come back and they demand repayment. And so the killing karma, the killing cycle doesn't stop there. You keep on killing each other. Okay. Cái cảnh giới mà kinh có dạng có kể lại là con người giết mấy con cừu, mấy con dê đó để ăn thịt dê, ăn thịt cừu. Ai thích ăn thịt cừu không? Mutton is very good. Thịt dê thì ngon dễ sợ lắm. Ăn xong rồi con dê nó chết đó, nó chết xong nó sinh làm người, nó trở lại, nó đòi mạng mình. Okay. Nó tới nó giết mình. Rồi xong rồi mình bị giết, mình tức, mình chết xong mình thề mình sẽ trả thù nó. Mình không biết rằng, mình không biết khi mình bị chết lần này nó giết rồi, tại vì nó trả lại cái mạng cho nó, mình không biết. Mình tức xong mình thề nó là tôi sẽ trở lại, tôi rượt lại nó, tôi trả cái nợ máu này, đòi cái nợ máu này. Thành ra cái sự giết sát hại lẫn nhau nó không bao giờ ngừng. What happened is that you kill the first time you kill a goat to eat it, you enjoy the meat. The goat dies and it becomes so upset, says, I'm going to go back and get back at this guy here, who just killed me for no good reason. Okay, so that goat becomes a young boy. He comes to you and they shoot at you, and you say, and you die. And you get so upset, and you say, my God, why did this boy kill me? So before you die, you make this vow and say, I'm going to come back and get with this boy. Okay, not knowing that you're only repaying what you owe the boys. Okay, and the killing cycle, the vicious cycle, doesn't stop. That's why the killing karma is one of the most dangerous thing you can create for yourself. Thành cái gì cẩn thận, chuyện mà sát sinh, chuyện cẩn thận. Tại mình phải trả lại cái nghiệp, phải trả lại với cái mạng sống của mình.
Okay. 560. To those who violate precepts and regulations of pure eating, he speaks of the retribution of being born as birds and beasts, suffering from hunger and thirst. To those who make unprincipled and destructive use of things, he speaks of the retribution of never obtaining what they seek. To those who are arrogant and haughty, he speaks of retribution of being servile and of a low class. To those whose double-tongued behavior causes dissension and disorder, he speaks of retribution of tonguelessness and speech impediment. To those of deviant views, he speaks of rebirth in the frontier regions. Gặp người phá giới phạm trai thì nói về quả báo cầm thú đói khát. Gặp người tiêu dùng phi lý thì nói về quả báo nhu cầu thiếu thốn. Gặp người ta cao ngạo thì cao ngạo thì nói về quả báo tôi tớ hèn hạ. Gặp người lưỡng thiệt đâm thọc gây rối thì nói về quả báo không lưỡi hay nhiều lưỡi. Gặp người ta kiến thì nói về quả báo sinh biên địa. Violating precepts, phá giới. Precepts are rules of morality that governs, that clearly defines the boundaries of where you do not want to cross over. Okay. Cái giới là Phật chế ra để cho mình biết là cái giới hạn, cái vi hạn để mình không nên xâm phạm. Xâm phạm thì có cái hậu quả. Particular when we know you receive the precepts, and you know about the precepts, and knowingly break precepts. Okay, that's what this sutra is referring to. And thành cái giới này kinh đừng nói về cái phần này là mình những người Phật tử mà họ thành Phật tử quy với Tam Bảo, xong đây thọ giới mà cố ý phạm giới. Okay. Now this practically covers every one of us. Cái phá giới là những người nào mà phạm thọ giới đều phá giới. Okay. So not many people are exempt from that. There are two kinds of precept violation. Có hai cái loại phá giới với nhau. That has a form which can be seen, and that it is invisible. Cái phạm giới nó có cái ngày hôm nay mình sẽ nói về cái phạm giới này, cái phạm giới về cái vấn đề vi tế. Okay. Today we'll be speaking about elaborate a little bit more on the kind of precept violation that has no form, that's invisible. Okay. This is I thought I'd speak a little bit more about that to explain to you that cultivators understand that the foundation of cultivation is precept. Những người mà tu hành, nếu người ta có trình độ, ta sẽ hiểu rằng cái căn bản tu hành là cái giới. Okay. Thành ra những người tu hành, những người mà thiệt sự cái tâm người ta muốn tu là những người đó ai cũng chú trọng, rất né cái chuyện phá giới. Okay. Nhận được những người đó ngay lập tức. Okay. So you recognize the cultivators as those people who are serious about cultivation, as the people who are keen about not breaking precepts. Okay. Now, within those cultivators, even though you count the people who are very careful, prudent about breaking precepts, ngay gặp những người mà người ta dè dặt, người ta giữ giới rất kỹ. Có một cái phần người ta phạm giới mà quý vị thấy được. They still violate precepts at a very subtle level you don't know about. Okay, that's what I want to explain about today, because to show you that cultivation has many layers, many levels. Okay,
Ngày hôm nay giảng cái phần mà không có cái thể, không có cái tướng, mà không thấy được, để cho quý vị thấy rằng cái tu hành nó có nhiều trình độ khác nhau lắm. Ngày nay quý vị thấy những người nghĩ họ tu đó là thấy người ta là giữ giới không nổi rồi, đã giữ giới nổi rồi còn có cái phần là phạm giới mà không thấy được, mà họ phải biết nó khó như vậy. Okay. Tùy cái trình độ mỗi người. The first one is you maintain the 4 levels. You maintain the precepts and practice them, but actually you still have a view of yourself. Cái phần đầu tiên thế đó là người ta giữ giới rất là kỹ. Chẳng hạn như người ta giữ giới rất kỹ càng, thọ giới bao nhiêu là giữ giới bấy nhiêu. Nhưng đều giữ giới như vậy, trên cái hình tướng là giữ giới thôi, thiệt ra vẫn còn phạm giới như thường. Đối với Phật pháp là tại sao vẫn còn một cái kiến về cái ngã, vẫn còn một con người đang giữ giới, cái đó vẫn gọi là phạm giới như thường. What happened is these people are observing precepts very purely, okay, very sincerely. However, from the perspective of Mahayana, they're still breaking precepts because they still have a view of a self who is maintaining precepts. Okay, number 2. They're able to decide in code sutras and rules and regulations, and yet never leave a view of a body. Okay. Có người hiểu giới luật rất rõ ràng, có thể giảng giới luật này nọ, có thể giảng những cái điều luật, những điều vẫn còn một cái quan niệm về cái thân, vẫn còn thấy cái thân của họ như thế. Cái khác biệt của cái này với cái trước á, cái trước là còn cái ngã. Okay. Cái này á, là cái này là vẫn bỏ nhiều thời giờ, bỏ nhiều sức lực để mà phục vụ cho cái thân mình. Cái đó là phạm giới. The first one is that you still have a self, a view of self. That is sincere breaking precept. This one here is that you are overly preoccupied with taking care of your body. That is breaking precept. Number 3, you're able to practice the ascetic practices, but retain a view of the things that exist. Okay. Cái thứ ba là họ thấy là họ có thể tu pháp tu khổ hạnh. Dạng như Tuyên Hóa nổi tiếng là đệ tử cũng tu khổ hạnh nhiều lắm, nhưng đều vẫn còn thấy là vẫn chưa thấy được cái không. Okay. Number 4, you practice and maintain a great mind of great compassion towards all, and yet be alarmed and frightened upon hearing that dharmas are empty, neither produce or destroy. Tu tới được trình độ mà phát được cái tâm đại bi cho tất cả với chúng sanh, đều mà khi mà nghe nói rằng giảng rằng nhất thiết tất cả cái pháp á, đều là không hết á, vô sanh vô diệt á, thì bỗng nhiên sợ, không dám tin. Okay. Khi mà nghe là tất cả những the English is dharmas. Okay, the Chinese and Vietnamese more accurate. The Chinese actually sing, which is one of the 5 skandhas. Sing causes. Dharmas are the end result of the sing. Okay. Anyways, the Chinese is very very accurate. Cái pháp mà người Tàu diễn tả ra về cái nguyên ngữ của Phật pháp về tiếng Tàu nó rõ ràng như sợ, khi dịch ra nó mất một tí. Okay. Tại sao nó quan trọng? Chừng nào quý vị tới trình độ đó quý vị hiểu tại sao nó quan trọng rồi. Okay. Bây giờ thì đối với nó cũng nhầm nhé. Đối với gì thì cũng sao? Chứ còn tới một trình độ nào đó phải thấy là
cái hiểu biết của cái Phật pháp nó rõ ràng không thể tưởng được, nó đích xác không thể tưởng được, từng chữ đích xác, rất là đích xác. Okay, any questions? I just want to gloss over these things so that you know that there are many levels. Okay, of cultivation. 564. Pure eating, ăn chay. That means abstaining from meat and eating at prescribed time. Ăn chay nghĩa là sao? Ăn chay á, là có nghĩa là không ăn thịt, ăn cá, không ăn trứng. Với lại với người xuất gia thì ăn quá ngọt không ăn. Người xuất gia mà sau ngọ mà ăn á, là không gọi là ăn chay nè. In other words, for you regular people, vegetarian means you don't eat meat and fish and so on. But for us left-home people, that means not eating afternoon, because left-home people who eat afternoon are not vegetarian. Questions, comments? Ai thắc mắc gì không? Yeah. Mấy người mà nguyên thủy ta ăn như vậy đó, mấy người đó trình độ họ thấp, trình độ rất là thấp, họ thoát rồi, giải thoát rồi. She says she goes to some temples like Thai temples where people the faithful offer them meat and whatever the faithful offer they eat. Okay, so you go to the temples. Whether it's from Thailand or Myanmar, all those places, it's not uncommon for them to eat meat and fish and all the good things, okay, the animal stuff. Okay. And the question she has is that can they obtain liberation? I'm saying I tell her flat out at the risk of offending them. The kung fu level is very, very low. They're still very attached to meat and fish. Okay, I will tell you this. I remember when I was at the CTTB, I was assistant attendant to a first stage Arhat Cambodian monk. Hồi mà tôi còn ở Vạn Bậc Thành á, là tôi là chỉ phụ tá cho người giúp cho một cái ông tăng người Campuchia. Hồi đó là ông đó là sơ quả thôi. What happened is his name is Venerable Bante. Ông đó là ngài Bante, chắc nhiều người biết. Have you heard of Venerable Bante? CTTB. This is 15 years ago. Okay. Ông đó là người Campuchia, ông là nổi tiếng là ông tiên hóa, ông chứng được A La Hán rồi, được sơ quả A La Hán. So Venerable Shenhua said this monk here is an Arhat, apparently, and he's right. He reached a first stage Arhatship, and he's very old. Hồi đó là ông 129 tuổi. He used to be he was 129 years old back then. He's very old man. No, 119. Xin lỗi, 119 tuổi. Thì ông bệnh. He was very sick. So ông bị bệnh, ông suýt chết. Okay, I don't want to go into that because but then he recovered. Tôi muốn kể chuyện này nhiều, tại nó dông dài. Tôi muốn chỉ cái phần vắn tắt thôi. Khi ông được cứu sống lại rồi,
thì so he's still very weak. So his attendant, his Cambodian monk, he's a monk, Cambodian monk who left the home life after 1 year, became fully ordained. Was feeding him 3 meals a day. Thì hồi đó cái ông phụ tá, ông thị giả của ông này á, là người Campuchia luôn, mới xuất gia 1 năm, thì không có chuyện gì làm, đi làm thị giả cho ông này. Thì ông này thấy người yếu, thành ăn được nhiều, thành một ngày á, cho ông ăn 3-4 bữa luôn. Cứ ăn, cứ mỗi lần mà ông ăn được lắm, đút cho ông ăn. So Venerable Bhante recovered. As soon as he became healthy, he became conscious again. He said, "No more. I will not eat afternoon." Khi mà ngài Bhante mà khỏe mạnh rồi á, ngài chặn lại nó không được. Đó. Từ rày về sau, tôi sẽ sau ngọ tôi không ăn. Okay. This is the wisdom of someone who reached first stage arhatship. Đây là người mới sơ quả A-la-hán đã biết như vậy rồi, huống gì người đã muốn cao hơn nữa. Người ta đã biết là không nên ăn như vậy rồi. Thành cứ nghĩ là hỏi ngược lại, trình độ như người mà lo ăn thịt ăn cá như vậy thì họ trình độ bao nhiêu họ vẫn chưa thấy được nữa, còn quá xa đấy. So that's the answer to tell you that those monks and nuns who are still very attached to eating meat and fish and so on, their level is so low. They're still so attached to it. They cannot get rid of it. Okay. Sức họ chừng nữa thôi. Alright. Question, yes. Thế tại sao phải ăn không được ăn sau nào? Okay. Question he has: why not eating afternoon? Tại vì sau ngọ thì mấy con ngạ quỷ với súc sanh ăn. What happened is that afternoon, that's when the animals and the hungry ghosts come out and look for food. Okay. And what happened is that when you eat, when they hear you eating, khi mà tụi ngạ quỷ nó nghe mình đang ăn, nó nghe cái hàng như đang chén đũa, đang sắp đặt chén trong sắp đặt bằng còn ăn đó, mình sắp chén sắp dĩa đó, thì nghe keng vậy, hoặc là nghe mình đang nấu ăn buổi chiều buổi tối đó, nó nghe mình đang trong nhà bếp nấu ăn á, tiếng động đó là nó nghe, nó đói, nó nghe nó chạy tới. What happened is that in the afternoon when you're evening you cooking or you are laying out the table, you're making all this noise from cooking or from arranging the table. Okay, the hungry ghosts hear of those noises, so they come looking for something to eat. Remember, these are very hungry beings. Phải nhớ mấy người này đói bụng dễ sợ lắm. Okay, nó đói mà, nó nghe người ta đang ăn, nghe tiếng ăn, đang nấu ăn, nó tới nó kiếm nó ăn. What happens is they see you eating. Tới nó thấy mình ăn, so they want to eat too. Nó cũng ăn, nó cũng tới, nó cũng chụp cái chỗ cái đĩa mà quý vị để ngoài bàn, cái chị ban ăn mà để đồ ăn nó cũng tới, nó lấy đồ ăn nó ăn nha. Mình cần mời nó cũng tự động nó tới nó lấy nó ăn. So what happened is that the food you lay out on the table while you're eating, the hungry ghosts see the food and they come and grab the food and eat it. They don't need to be asked. They don't wait to be asked. And they put it in their mouth and it turns to coal. They cannot eat it. Rồi khi mà họ để lấy cái con quỷ nó để đồ ăn, nó để vào miệng nó, cái đồ ăn nó biến thành lửa nóng, nó đốt cái miệng nó, đốt môi, đốt lưỡi. Tại nó ăn không được. That's what happens to them every single evening. Tối nào nó cũng bị như vậy. Đó là cái cảnh giới của tụi ngạ quỷ đó nè, nó bị cái nghiệp, nó phải trả cái nghiệp nó như vậy. This is the retribution they undergo every single evening. Quý vị biết không? Tưởng tượng không? Quý vị tưởng tượng, quý vị là người thông minh, mình một lần mình đốt một lần á, mình sợ lần sau mình dám đốt cái gì? Tụi quỷ này á, ngày nào nó cũng tới, nó cũng tự đốt đấy, tự đốt, nó tới nó lấy đồ ăn, nó chụp và để vào miệng, rồi tự đốt, cháy miệng. What happened is that
every single day. Okay, unlike us, let's say we do something, we hurt ourselves, remember? Okay, these hungry ghosts, every day they go, they find food, and they burn themselves every single day. That's their retribution. Okay, now, what does it have to do with us? Yes. How can you feed? There's a dharma to feed them, but most people don't know the dharma. That's why they for regular people like you and normal people, okay, at the houses in the evening, this is when the hungry ghosts get their retribution, undergo retribution, the suffering. Okay, folks. Okay, I apologize again because it was asked. So I need to tell you the truth. Every single evening when you eat afternoon, you are torturing the hungry ghost. Mỗi lần buổi chiều mà mình ăn buổi chiều đó là mình đang hành hạ mấy con quỷ đói. This is why the Buddha decreed that for us left home people, we don't eat afternoon because we do not want to inflict suffering on the hungry ghosts. It's really out of compassion. Okay, thành ra Phật mới chế ra cái điều luật là nếu Phật nói là sau buổi chiều á, những người xuất gia, okay, tu theo cái pháp từ bi, thành không nên ăn buổi chiều, tại vì ăn buổi chiều như vậy mình đang hành hạ mấy con ngạ quỷ, tụi nó khổ, nó dễ sợ. Yes. You don't answer my question, but how can you feed them? There's a dharma for that. Well, I know that. You said it before. Yeah. There's a dharma that you recite mantras and then you feed them, then they can eat. That's why in the evening, when you eat in the evening, okay, now you hear about it, you can learn about the dharma, you can yourself perform the dharma in the evening when you eat, then you feed the hungry ghost, then it's okay. Thành những người mà tại gia đó nên học cái pháp mà buổi tối ăn tối đó, okay, thì dùng cái pháp này gọi là niệm cái chú để mình biến cái đồ ăn đó để tụi ngạ quỷ nó ăn được. Okay, I would really urge you to learn the dharma to do that yourself if you eat in the evening. I do. Okay, then we show you the dharma. It's just only a few people ask for it. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Nghe. Cái chú mà trong mấy cái bài đó. It's on those booklets. You can go on those booklets and we show you which mantra you can recite. So what happens is in the evening before you eat, you take some grains of a little bit of food, starchy food. You recite a mantra and then you feed them. That's all you have to do. Yes. Is there any retribution if by chance one time we forget that we do it most of the time, they get very accustomed to it, and they go, hey, John forgot to feed us tonight. Now they're going to lump on me? No. If they gang up on you, then they will not doing themselves a favor. Because you were one of the few who are feeding them. They wouldn't do that. Hey, you don't bite the hand that feeds you. Yes, you do sometimes. They'd just be disappointed. Yeah, but that's a different reason. It's not for that reason. Okay. Nó hỏi là trường hợp cho nó ăn xong bữa đó mình quên, nó có giận nó tới nó quýnh mình không? Nó không có đâu. Mình cho nó ăn thì nó không biết ơn nhé. Mình nó quýnh mình sau mình tương lai ai cho nó ăn bây giờ. Okay. That's why we have a booklet where you're most welcome to take it, and now if you like, I can teach you right now. Ai muốn học tôi truyền cái pháp ngay lập tức bây giờ nè, muốn không? Would you like to? If you like to get the booklet, give me one too, please. I'll show you right now, and take one with you because this is one of the few things in life that you can give without costing anything. Right. Okay. Đây là cái này, những cái pháp mà mình có thể làm vì cái lòng từ bi, không tốn gì hết á, để cho cái tâm từ bi ngày mình cần rộng thế.
Ok, thành vì vậy những cái đồ này, những cái cuốn này, những cuốn mình sẽ in ra, mình cho mình phát ra, người ta ai muốn thỉnh cái pháp tôi sẵn sàng truyền. It's not a problem at all. Okay, so if you like, you go to since you asked for it, go to page 42, trang 42. Okay, what happened is that what you ought to be doing is that you take. I'm only describing general things. Okay, what you ought to be doing is take about 7 grains of rice, or maybe about the same size in bread, something starchy. Okay, ví dụ quý vị lấy được 7 cái hạt gạo, okay, hoặc là cái gì giống nhỏ như hoặc là mì này nọ, hoặc là miếng này nọ, không quan trọng. Quan trọng là có một cái tương đương từ cái 7 hạt gạo đi. Okay, xong mình you recite the mantra on page 43, tụng cái chú ở trang 43. Okay, là cái chú mà biến thực chân ngôn đó, the transforming the food true words. Namo Savananto Yedo Walujina. Okay, you recite 3 times, followed by the next one, followed by the next one. Okay, you recite these 3 mantras. Okay. Can sweet do an universal offering? Yeah. Okay, tụng 3 cái chú đó. Cái này là người xuất gia mình nên truyền cho người ta, tại gia biết, Phật tử người ta biết, cũng muốn truyền cho người ta. Mình tặng cái cuốn này luôn, người ta về người ta khỏi thắc mắc. Okay. Làm cái này á, xong như vậy á, thì mình cho tù ngạ quỷ nó tới nó ăn á, nó ăn được. Cái này từ bi dễ sợ là bây giờ có thể là lần tiên ăn được, còn rất là for long time, lâu nó mới được lần tiên ăn được những miếng ăn như vậy. Okay, so what happened is that if you feed them like this, they're very grateful. Okay. Yeah. Rồi tụng 3 cái chú này. Không cần cúng. Không cần cúng, tụi nó rút ra, tụi nó là thấp hơn mình, đâu cần cúng nó đâu. Không, để đó, để trong cái giống như mình để trong cái gian hàng như cái tường vậy cho nào cho sạch đó, mình để 7 con gạo xuống cho nó ăn. Thì mình để đó, thì cái này là tù vô hình mà tới nó ăn thôi. Còn cái phần đó là kiến hoặc là chim nó tới nó ăn là chuyện khác nữa, nó không quan trọng. Quan trọng để cho sạch sẽ đàng hoàng người ta thôi. Ok, mình nuôi cho nó ăn được đó. Cái này là đại từ bi đó nha. Tại vì mỗi ngày nó tới nhà mình ăn là nó ăn không được, nó điên tiết nữa. Quý vị không biết chuyện đó. Yes. When you feed them, are you bringing unnecessary things to the house? No. Yes, but they're gonna not cause any problems because they're grateful. I don't know about you, but one of the fundamental things in life you need to eat. We all need to eat. They have nothing to eat for a long time. So you're doing a big favor, they're not gonna cause problems for you. And if they do, okay, if they realize it, they will stop. If they don't realize it? They don't realize tough luck. But they come anyway, whether you feed them or not. What do you think? You make noise in the kitchen. You bang around your bowl. You take a spoon, you hit it against the side of your bowl. You invite them, you call them their attention. They come anyway, whether you like it or not. People don't realize it. So they're already there. They're there anyway. Everywhere. Yes, everywhere. Yes. Yes. So you recite each mantra 3 times. One mantra 3 times. Yes. The next one 3 times. Yes. And the next one 3 times. Yes. And that's it. That's it. Then they can eat. Yes. In the temple when they do the There's one more mantra. Okay. I mean they do the way they throw the food out. Like, is there any special meanings or? They throw what? Like
meditation, they do the... No, that's different. Okay, that's different. Yeah, it's more elaborate. Okay. I'm simplifying it for you. You're doing the bare minimum, okay, out of compassion. We're not offering you a Cadillac solution here. I'm giving you the bare minimum, okay, that you need, you should be doing to help them. If you do this, it goes a long way. You create so much goodwill in your household. Trong nhà mình á, okay, nếu mình làm như vậy thì mình tạo cái thiện duyên với chúng sanh từ ngạ quỷ này. Nó không làm bậy với mình, nó không phá mình. You know, I tell you this. Hẳn đi ăn. Last Sunday when we did the One Yin celebration, she put a different altar back there to feed the hungry ghosts. You know that? You notice that? Anyone? Có ai để ý tuần trước cô Lượng cô lập cái đài đặc biệt để cúng cho tụi ngạ quỷ không? I asked her why are you doing that. She said, if I don't, they cause problems for me. You think it's funny? It's true. Yeah. So, I'm sorry, so we only do the transforming the food through words. Do we also do the sweet dew and also the universal offering? Or is it Just the mantra itself. Just recite the mantra, yeah. So it's just the You can do it in Chinese, Vietnamese, doesn't matter. Just, so it's only the transforming through words? Or is it all three? It's all three. all three. All three? You don't need to recite the title, just recite the mantra. Okay, and it's 3 times each. Yes. Only during lunchtime? Well, in the evening. If I eat breakfast and dinner, may I do it 3 times You a can day? sure do it 3 times, even better. But then they can have 3 meals a day just like you. Oh, okay. So it's actually before I eat the food, I do that. When you do that, it's very, very kind of you. Okay, before I take the food. Yes. Okay, thanks. So for example, when we go to lunch, when I go out to lunch in a restaurant, people don't notice it, but I take 7 grains of rice and go outside and did this dharma here. Okay? That's what I do. Every time I eat, I do that. So let's say, you know, before I eat the breakfast, then I go ahead and do the 3 mantras. Do I have to literally take some of them outside, or do I just do it out in my mind? No, you have to physically take food, mantra it, and put it outside. Okay, so take the food, put it in my backyard, and then do the mantras 3 times each. Yeah, if you do it regularly, find a clean place, I mean like a wall somewhere, and you know that area. Yeah. So you show some respect. When you give the respect. Don't give with take it. Then you're losing a lot of merit and virtues. Oh, sure. So just take a little Is bit it- of a sample. Yeah, You don't just do it 7 inside the grains house. of rice. Yeah, Sorry? 7 grains of rice, 7 or the equivalent in, let's say, bread or spaghetti or noodles. Doesn't matter. Okay, if there's the noodles, spaghetti, I cut this, you know, about the same size as that kind of thing. It's symbolic. Okay, 7 grapes. Yeah. Okay. Yes. Questions? Outside. Outside. You want them separate, the eating area to be separate from yours. In other words, you don't want them in the same table with you. Yeah, it's not very tidy. They're not very tidy eaters, by the way. Yeah. Con xin hỏi, giả tỷ như vậy mà mỗi khi giỗ, có giỗ, ngày giỗ gì mình cúng ông bà, mình cúng một cái cửa mình càng niệm như vậy không thầy? Yeah. Càng niệm. Không niệm họ ăn không được. Ông bà cũng phải niệm. Phải niệm như vậy. Không có niệm âm được. Họ ăn không được. You don't recite the mantras, they cannot eat it. The hungry ghosts cannot eat it. For example, if you have her question, suppose she does the ancestor thing. Suppose your ancestors, you have an ancestor altars at home, and suppose your ancestors became hungry ghosts, and you feed them all these food, all these years, they can't eat it. Yeah. Cuốn kinh này nó có 2 chỗ, một chỗ là tiên thiên diện, một chỗ một kinh là căn lưu thủy tiên diện. Hãy động luôn 2 câu đó. Ba cái chú đó, 3 chú liên tiếp.
The order is important. You decide the first mantra followed by the second, followed by the third. Do not mess up the order. Okay? Cái thứ tự nó quan trọng nghe chưa? Đừng có tụng loạn sang ngầu á. Thì nó hiệu quả nó khác. Okay? Yes. Anyone else? Yeah. What do we do with the food afterward? Do we leave it outside? Just leave it there, and you know the birds will take care of that. The ants will take care of that. You ignore it. Anyone else? Yes. Do you do the mantra inside the house or outside the house? Doesn't matter. The mantra, you mantraing the food. And once you mantra the food, then you take it outside. Take it outside. You keep it separate away from you, okay? That's the only thing I want to tell you. So if I eat at the restaurant, I can put it on the guy's table next to me. That's okay. Yeah, these are your worst enemies, that kind of Okay, thing. thank you. Like your wife or your ex-wife, that kind of thing. Where's the compassion? Ex-husband. Yes. Yeah, another quick question. Let's say, for example, if I'm doing like a non-carbohydrate diet, I understand you mentioned about the 7 grains or finding noodles of the equivalent. If I don't eat any carbohydrate, could I do something else to substitute? For example, like maybe like the stem of a veggie to cut up in 7 tiny pieces. Could I do that, or does it have to be carbohydrate? That's okay. That's okay. Any kind of food is okay. Okay, thanks. But actually, I don't worry about it. It's way too more involved than I want to get into. That's good enough. Okay. What you're doing is that you are feeding them. That's your act. Yes, you feed them out of kindness in your heart. That is a lot of merit virtues. Okay, thank you. Okay. It's something that costs us nothing at all. I don't know why people don't do that. Cái này là cái lòng từ bi mình giúp chúng sanh như vậy, giúp thôi. Okay, cái cơ hội tới giúp người ta. Okay. Yes. Okay. Cái này này, cái trang 43. 43. Okay, let's be clear about this. 43. This mantra here, you see it's 43. Okay, this mantra here. Okay, only the mantra, not the title. Yeah. Yeah, 3 cái chú đó. Okay. Trời ơi, dân tu mà không biết cái này hả? Chết giấc. Okay. Now, let me go back to the point. Last week, when we had the one yin celebration, Heng Yang had an altar back there to feeding ghosts. This is a common thing known in the temple. You guys don't know about that, but we're very sensitive about these things. Quý sư cô không biết chuyện này, bên người Đài Loan họ biết cái này rõ lắm. Because what happened is when I was in Taiwan, I was taught at Dharma. Okay, because the Dharma of the Chinese know about in the temple is that they feed those ghosts and they also feed the kitchen god as well, the Chinese kitchen god. When you do that, okay, you are on the good, in very good terms of those beings, then the temple will prosper. Quý vị biết không? Bên Đài Loan, Hồng Kông đó, ta làm cái pháp này, người ta cúng ngạ quỷ mà sao nó cúng luôn thổ địa nữa, hoặc là táo thần đó, thổ địa ta cũng giống nhau. Làm như vậy đều như vậy á, ok. Chẳng như bên Hồng Kông tôi gặp cái thầy kia, mỗi lần mà có lễ như vậy, ông cúng cái đó, ông bắt tôi lại, tôi tức cái chuyện đó lắm, tôi không có lại. Thì phải làm cái pháp này nó ăn mới được. Thì làm như vậy á, thì mình long thần hộ pháp, mấy thổ địa tới họ ủng hộ cái chùa của mình, thành Phật tử tới cúng dường rồi cúng đồ ăn, cúng tiền, cúng bạc, thành mấy cái chùa đó nó phát ra. Cái này là cái này bên Tàu ta làm, ta biết cái chuyện này đó.
So what happened is that quý vị có nghe cái chuyện này chưa? Không biết chuyện này hả? Trời, trong chùa vẫn biết, tu vẫn biết chuyện này. Cái này biết cái này là cái mấy gọi là cái đường tắt người ta biết cái này để mà thủ thân đó. What happened is these are the Hong Kong and Taiwanese people, they know about this Dharma because when they do that, then the temple has money offerings and food offerings. They never short of things. That's why they do that a lot. Okay, all the major Dharma assemblies, they have a special altar and they have a special ceremony for those beings. Okay, I was taught that Dharma. Lúc mà tôi tu qua bên Đài Loan học là họ chỉ tu cái pháp đó mà tôi không chịu tu đó. Vì tôi thấy người ta tu, chùa người ta phát ra, chùa ta giàu dễ sợ, được ta cúng tùm lum tà la. So I saw the success stories in front of my eyes. Okay, so to the point where the people who do not have temples yet, they start doing that themselves, so that they hoping they get a temple themselves. Okay, những người mà ta chưa có chùa nữa là người ta cúng như vậy, cúng thổ địa cúng táo là để trong tương lai được cái chùa. Nó quan trọng như vậy. Tôi cũng làm cái chuyện đó thôi nha. If it's good for the temple, if we do this at home, will it bring peace and harmony to our blessings to our hearts? Yeah, absolutely. Yeah. Ông nói là nếu mà chùa lợi như vậy, mình cúng ở nhà cũng lợi đó. Bởi vì nhà có chuyện mà cúng táo nào đó. That's what happens a lot. On the Paravana day, on the Ulambana day, a lot of businesses, Chinese businesses and Vietnamese businesses, they make that kind of altar. They do it once a year, and they have this special incense made of the 5 grains. That's when they feed those spirits and ghosts. Bên người Tàu á, trong mùa Vu Lan, ngày Vu Lan đó là mấy cái chỗ buôn bán á, người ta làm cái thiết một cái bàn thờ như vậy, xong ta đốt là hương, đặc biệt là hương làm ngũ cốc đó. Okay, để nuôi mấy con quỷ ăn. Một năm ăn được một lần mà không cho nó ăn á, nó phá là công việc cũng tiêu hết đó. Người Tàu người ta biết cái chuyện đó. This is a secret with the Chinese. Some of them, it is said that some of them who feed them regularly and forgot to feed them once a year because it's only an annual thing. It's very expensive though. Those 5-grain incense sticks, very expensive, very very expensive. So they do it once a year, and on the years they forget to do it, they have a terrible business year. So they know. Thành ra họ biết là mỗi năm mà không cúng như vậy á, là cái năm sau là công việc thương mại nó bể, nó đủ thứ cản trở hết. Yes. Đúng, ở nhà đó, thì đúng ngoài trời là thôi. Thì để ở nhà làm cái gì? Ở nhà nó ngoái khói. Không, bà muốn cúng thần tài để cho nó giàu, bà muốn giàu. Nghe mà cũng hiểu. Thần tài có cái pháp khác. Thần tài có cái pháp khác. Không. Nhưng đều để cúng thần tài làm cái gì? Now she wants to know the Dharma to make offerings to the kitchen god, and I say, why you want to make the offerings for? Yeah. And for this, we do swords. Do we also prepare like a little bit of water? Which one? Page 44? No, page 43. Uh-huh. Since you said that we do three of them. Yeah. First is the transforming, and Yeah. this we do. Yeah. The last one is the universal. Yeah. So for the sweet do we also prepare No, you don't. a little bit of water? No, go on. No need.
Yes. So eating at work, if we're eating at work, if we do this at where we work, will this bring prosperity? Well, say we're having lunch. Yeah. So it will also bring prosperity to our business? The prosperity part is about the kitchen god, and that thing is different dharma. So the lousy stick? Not. If I bring. If you think it's lousy, then you probably won't get any prosperity. Because food is food. We're making the compassion all pray. That's what counts. No, this is bribery. This is different. I'm talking about something else. Pure bribery. Yes, this is bribery. Okay. Oh yeah. You bet. You're bribing the kitchen god and the earth god, earth spirit. Cái pháp cúng thần tài này là cái này là giống mình hối lộ họ vậy đó. Cái thiệt á, hối lộ á, không chơi đâu á. Bởi vậy tôi mới không làm. Pháp hối lộ rõ ràng lắm. Yeah. Giống bây giờ mình niệm cái chú này, mình thắp nhang không? Không cần thắp nhang cũng đừng thắp nhang. Mình lấy 7 hột gạo mình giải rồi cái mình từ bi rồi mình niệm gì thôi à. Cho nó ăn. Mình thì cho nó ăn. Cái này là vì cái lòng từ bi, mình biết nó ăn cũng được. Mình ăn nó ăn cũng được. Mình thấy tội thì cho nó ăn là đủ rồi. Vậy đủ rồi. Okay. Anyone else? That's why. Yes. If we do it once, like how long the period does it last? Say we do it in like 2 hours ago, then after 2 hours we're gonna eat, or No. That's their food. Your food is different. You eat your stuff and you just feed them. okay. That's all. And then you're done. They do whatever they want. And they can eat it just like that. It doesn't take them long to eat. If we eat it like 3 hours after we offer the food to them, will they still get afflicted when we're eating after 3 hours? Yeah, they get afflicted until you give them something to eat. You should. Aren't you glad I told you now? Better late than never. Okay. Anyone else? What happens is that if you don't feed them, they get upset. And suppose some of them happen to have some kung fu, that's when they make you sick. Oh yeah. They cause indigestions. With the food leaving outside, let's say I did it for breakfast and it's time for me to do it for lunch. Do I just go ahead and throw out the breakfast portion and give them the lunch portion? The breakfast portion has been consumed. Whatever you see remains is whatever is physically remained, but it has been consumed already. Sure. So you I can just push throw it out. aside and whatever. So I could just throw it away. Yeah, don't throw it away, because leave it there, because the ants will then can feed on that, and other beings, the birds. Okay. In my house, at noontime the birds come. They know exactly. Even though they migrate, they hang around 1 or 2 days. And the second day they know exactly the time when they come. As soon as they put the food down, within minutes, a small bird will come by, pew, and grabs it. Right, okay. So they know. They know all these things. Yes. Okay. Now going back to the altar at the temple here. If you don't bribe them, they get upset. Okay. And I'm not talking about the hungry ghost, but also I'm talking about the wealth, the wealth people, the wealth spirit as well. So that's why the temple did it. So I said, don't worry about it. Tôi cá nhân tôi không làm mấy chuyện đó. I refuse to do those things. Because I do not bribe. I do not like to bribe beings. Tôi không thích hối lộ. Tôi không care. Không cúng thôi. Không cúng thôi tôi nhịn đói. Chứ không có chuyện hối lộ. Để mà tôi phải sợ lo đói, sợ thiếu tiền. I'd rather go hungry. I'd rather go penniless than having to bribe anyone. Okay? What about the troublemakers? Hoặc là những đứa nếu như không hối lộ nó đi những con ngạ quỷ nó làm bậy sao? Okay? If they dare come here to cause problems, let them.
Nó dám tới nó phá thì cho nó tới phá. Ok, tôi không sợ chuyện đó. Đều không hối lộ, không chịu hối lộ. But I don't bribe. I don't care what they do. They come here, harass me, give me a hard time, no problem. But I will not bribe them. Okay? Is there a downside for bribing them? The downside is with me, not with them. I mean, say if we wanted our business for prosperity, we bribed them. What is the downside? There's no downside. It's a dharma. It's a dharma that you know of. You can take advantage of it and benefit from it. So I do not create bad karma by bribing them. Well, you create bad karma with me because look at you as a bribery, a person who stoops down to bribery. You look at me as a Catholic, so how can it be any worse? So I say, maybe he's not as good as I thought. So your stock devalues a little bit with me, but it doesn't matter. It doesn't matter anyway. It doesn't matter. Why do you have to worry about bribing anyone? To me, it's not that important. If I have the blessings, okay, the bribery only makes my blessings come quicker. It does not create new blessings for me. It does not create new riches for me. Whatever you get this lifetime is your own blessings. Okay? So why do I need to create conditions for me to reap my blessings immediately? To me, it's a withdrawal. It doesn't interest me. So if you get it quicker, that means you're burning up your bank account faster. Oh yeah, you're making a withdrawal. That's all. That's why I'm not impressed. These people don't understand. That's all. So after your bank account is empty, no matter how much you bribe them, there's no new blessings. That's it. No more. So there is a downside. Not necessarily, because then you're creating new blessings as well. But the point is that the downside is in the greed. That's a real thing. Okay? That's a real drawback is that you indulge in greed. Okay? And will not stop there. And go on and on and on. Next you pray to the spirit of the tree to get a wife or girlfriend. And then you pray to another spirit for a son and a daughter, and you pray someone else for a promotion. It never stops. Okay? It's nonsense. Các ông hỏi về trên như vậy thì có cái hại chỗ nào? Tôi đã có thiệt ra có hại á, tại vì mình cái đó đối với tôi nó không có ý nghĩa lý gì, tại vì mình nếu mình có phước á, thì nó tới thôi. Mình đâu cần phải nó tới ngay lúc đó là phải tới với cái hành dạng đó đâu. Ok. Cái tai hại nhất là mình phải hối lộ người ta, mình cái tham, mình nuôi cái lòng tham để hưởng cái phước. Ok. Vì cái lòng tham đó phước mình mới giảm. People don't realize that the feet they indulge in the mind of greed, the blessings are depleting a lot quicker. Whereas the opposite is that you don't indulge in a kind of greedy mind. That's what happens. Your blessings are increasing immediately. You don't have to do a damn thing. Isn't it beautiful? Cái gì em thấy tu trật tí xíu thôi mà không hiểu được đó. Tu khi thấy được cái pháp đó, mình có thông thần táo đó, mình tới mình hối lộ nó một cái là bỗng nhiên mình có được của cải, có được cái sung sướng, có tiền bạc, có đồ ăn, có đồ cúng dường tới, mình danh tiếng tới. Đó, tức mình nuôi cái lòng tham của mình. Mình không hiểu rằng khi mình tham như vậy là mình chỉ là hưởng cái phước của mình thôi, đâu có gì mới đâu. Cái phước mình nó có rồi, có gì nó chuyển cái phước nó tới sớm cho mình hơn tí thôi, chứ đâu phải cái gì mới đâu, có gì lạ hết đó. Ngược lại, nếu như mình biết cái đó là cái lợi cho mình không thèm làm, đúng không? Không thèm, mình tham như vậy, cái đó gọi là gì? Cái đó gọi là có đức. Có đức là gì? Phước nó tăng ngay lập tức. Không làm phước đức nó mới tăng, làm đức nó tổn. Thì quý vị chọn cái gì bây giờ? Hả? Đó, hiểu pháp thôi, chứ hiểu rồi tôi đâu có làm mấy chuyện tầm bậy đó làm cái gì.
thấy không? Tu trật cứ lật tí xíu không. Thấy thần tài cái là táo là lời nó lo lật chụp nó làm thôi, không hiểu là cái tai hại của nó. Okay, anyone else? Okay, now going back to 564. Ai thắc mắc gì nữa không? Trở lại 564. Okay. Yeah. Giống là cúng nó sư cô cúng gì vậy, có đúng ở trong cái mặt pháp không thầy? Nếu đúng tôi đã làm rồi. Nó đúng mà không đúng tại vì là cái đó cháu biết rằng á là có cái tuổi tới nó quấy, tại vì khi mình phải lồ nó mới yên để mình yên thân, nên nó có cái lời động, tại mình chưa đủ sức, tại mình còn bậy, tại nó mới tới nó quấy mới được, còn mình bậy sao nó tới nó quấy mới được, tới nó quýnh chết cho vợ. Mình làm trật á, nó mới tới nó quấy mình không làm trật nó không có quyền tới, bị đuổi. Cái này mình làm đúng, đó là tại mình muốn cho giúp đỡ chúng sanh, chứ mình không cầu cạnh tụi nó khác nhưng tu nó khác lắm, cứ lên hoài, cái việc cứ tu lên hoài, cái bụng nhưng không hiểu tại sao mình không tiến bộ thôi, bụng nhưng mình cứ ngồi ì cái chỗ hoài, cứ nghĩ mình ngon này, nó dậm chân tại chỗ. Giống má con quy y bà quy y tập với bà cúng thằng này thằng kia, mình kêu nó giảm bớt là không chịu. Thế bà thấy lợi bà mới cúng, bà thấy lợi bà đâu có khờ vậy, bà thấy lợi, nhưng cái lợi đó là lời nhỏ, cái không cúng mới là lời lớn. So she has her mother took refuge of the triple jewel, and now she's making offerings to all kinds of spirits. And I said, yeah, she has a wisdom. Of course, it's beneficial to make these offerings. I call them small benefits. My dharma, I don't make offerings. That's when I get the big benefits. Okay? Just slightly off. Okay, anyone else? Nguyện cái gì? Con khi con cúng con Phật xong vậy á, thì con nói là các vị dưỡng cái phẩm thực này xong về non về núi tu. Con nói các vị đi về non về núi tu. Khi mà cho thì cho người ta được, đừng có đòi gì hết, đủ rồi, đừng có đòi. Chứ mình cho mà cứ đặt điều kiện này đặt điều kiện khác thì mình nhỏ nhen, thấy không? Mất cái tư cách của người đàn anh đi, đừng chị đi, cho thôi. Tụi em muốn ăn cho mày ăn, muốn sướng cho mày sướng, không đòi hết. Okay. Cho không có điều kiện. Làm như vậy bữa nào ta tới ta cúng sư cô cái chùa này nhưng đều phải để tên tôi nha, đáng chịu, thấy không? Mình cho cái gì chúng sanh mà cứ đòi điều kiện người ta, trong tương lai người ta cho mình, người ta đòi điều kiện mình lại, đừng có tưởng chơi, nó song song với nhau hết. Yeah. So she says she's been doing these offerings, and she says I give you these offerings. The last couple of weeks she's been doing that. And she said you take these things and then you take the blessing and then you can cultivate.
I said, when you give, you give. You don't make any, you don't create any conditions. What can't you give? Just give. Give it to them. If they want food, give them food. If they want money, give them money. Don't demand anything back in return. Because if she does in the future, well, these beings become rich and they come back and they give her a temple and say, okay, I give you a temple, but then I have conditions myself as well. Okay, I give you food, I have conditions as well. You cannot eat afternoon, okay? You eat afternoon, you can't eat food. Okay, so that's why just give. No conditions. Whatever they want, give it to them. Okay? And that's called giving. Absolutely nothing back in return. Not any condition. All right. Anyone else? Is that simple? Then why can't you be like that to everyone else in your family? Cái nó dễ dàng thì tôi không hiểu tại sao quý vị có thể đối xử với nhau người trong nhà như vậy. Huh? Why can't we be like that to each other? Especially your loved ones. Attachments. I see the mother cooking some food for the children and then hoping in return she's up to something. Isn't that true? You children? Tôi để ý như người mẹ mà cúng mà nấu ăn cho con cái, cho vợ, cho chồng rồi nọ thì trong tâm có cái mục tiêu này không? Hoặc là hỏi đi mua cái máy giặt mới, hoặc mua xe mới, hoặc đòi này hoặc đòi nọ. Isn't that true? No, not true. You women are known to do that. Men are so, you see, biết quý vị đàn ông vì sao? I don't know about the men, your men's side, but when I had my wife, every time she was nice to me, she's up to something. Tôi có vẻ vậy đó. Mỗi lần ông bả mà tử tế với tôi sợ. Mình không có tiền, mình đang nghèo rồi, không biết bả đang khèo cái gì đây. Ông bả chứ ông bả thích xài. She's a spender. She's always up to something. Her motto is that she said, you get rich. The Vietnamese are the same. Bà thích xài tiền lắm. Bà nói là không bao giờ đủ tiền hết á. Có tiền bao nhiêu cũng xài được bấy nhiêu hết. Bà nổi tiếng nói người Việt Nam có câu hay lắm. Giàu thì nhờ bạn, sang thì nhờ vợ. Anh nhớ đấy. She taught me this one thing and she made sure I never forgot. It said the Vietnamese wisdom. You get rich thanks to your friends. You become high class thanks to your wife. Don't you ever forget that. And it turned me on. Frankly, I'm telling you that because now you know, okay. I hope that you learn to just give, okay, and you see how sweeter it is. What you get back in the future. No condition whatsoever. Okay. Tại cái nên khuyên cái gì vậy? Ở nhà nhất đối đãi với nhau, tử tế với nhau, chỉ cho thôi, đừng có đòi vậy đó. Đừng có mưu toan, đừng có dễ đó. Thì như vậy cái cuộc sống nó thoải mái hơn nhiều. Chỉ cho thôi. Giống như tôi dạy cái pháp quý vị là lúc mình ăn mình tụng vài cái chú, mình cho chúng sanh ta ăn với mình thôi. Chỉ cho thôi, đừng có đòi hết. Cái tâm cái pháp đó bây giờ ngày như vậy. Và cái pháp để mình cho nó ăn nha, cái pháp là mình cho mà không đòi cái gì hết. Đó mới là quan trọng. Cho nó ăn để giá cho cái trúng số. Tôi muốn cúng nhiều nữa. Yeah. But class thing is actually true though. It is actual wisdom. Yeah. It worked for my father, it worked for me. Worked for me too. She taught me all these classy things. And then when she, ran out her level, I went to another woman who has higher class. That's what she taught me. Yeah. Is that considered scheming? What? Yeah. Is that Why? Pan Yuan? Huh? Is that what Pan Yuan means? Speaking of Pan Yuan.
Climbing on conditions. For women, it's scheming. Okay. For men, it's also scheming, but our scheming is a lot more crude. In that, when the men scheme, we only after generally one thing. When women scheme, you don't know where they're going. Okay. Women are a lot more sophisticated. Sure, you do your wallet. Not always. Sometimes it's love and emotions and caring. Shall I go on? Đàn bà thì gọi là mưu toan. Đàn ông thì cũng mưu toan, để đàn ông nó thô lắm. Đàn ông là chỉ mưu toan mà mưu toan dở lắm. Đàn ông chỉ là thích con cái thôi. Mà cho rồi thì cái gì cũng được. Đàn ông thô, đàn bà quá khéo. Bà quá khéo léo. Khả năng tiếc cái học tôi học đàn bà nhiều, hoặc là đàn ông dở. Anyway, đã hỏi tôi như vậy là mưu toan là sao? Cái nói bên Phật giáo gọi là phan duyên. Phan duyên là gì? Nói cho cô, phan duyên là gì? Biết không? Phan duyên. Phan duyên là 怎么样？入境。什么是phan duyên？知道吗？判决。Anyone knows? Ai biết phan duyên là gì? Yes. Is it more like seeking conditions? Climbing on conditions. The translation is very, very good. Climbing on conditions. Climbing on conditions. That's panyue. What does it mean? Biết không? Panyue là gì? Leo lên trên cái duyên. Cái duyên nó có, mình leo lên trên nó. So the conditions are there, you climb on top of those conditions. That's what it means. Okay? What does it mean? What is it? What is it? Huh? This is one of these Mahayana concepts you need to know about. Mấy cái này là mấy cái quan điểm đại thừa quý vị phải hiểu. Quan trọng dễ sợ. Anyone knows? Không ai biết hết. No one understands what Han Yuan is, climbing condition is. Phan Yuan gì không biết? Looks like I have to explain this to you today. Ngày này chắc phải giảng cái gì? Phan duyên là gì? I will teach you, describe to you a master at this. Phan duyên. Thank you. Kể cái gì? Diễn tả kể cái chuyện cái ông là vua Phan duyên. Okay. When I was a Sami, lúc mà tôi còn sa di ở Vạn Mật Thành đó. I went to this temple here of Master Shenhua's elder monk, okay, disciple. Trước đó tôi còn sa di ở Vạn Mật Thành, thì tôi mới được phái tới cái chùa này, là một cái ông tăng này là đệ tử của ông Tuyên Hóa, cao niên ông Tuyên Hóa. Okay. At that point in time, he just got the temple. Hồi đó là mới mua cái chùa, mới mua nhà thờ. At that point, we bought a temple and converted it to a temple. As you know, the temple is barren, there's nothing there. Hồi đó tại cái mới mua nhà thờ, thành trong nhà thờ không có gì hết đó, không có tường, không có gì hết đó. Okay, so and I was right there the very first day when we took possession of the temple. Ngày đầu tiên mà tới lãnh cái nhà thờ đó là tôi ngày đó. So we did the ceremony to convert it to a temple. They có dùng cái pháp để mà chuyển thành cái đạo tràng này đó. And then I started watching the temple getting furnished. Bắt đầu thấy càng ngày Phật tử cúng dường càng nhiều đồ để cho đem
Tượng Phật rồi bàn ghế rồi đủ thứ hết. Okay. So I watch it evolving, and then that's how I learned about the climbing and conditions thing. Lúc đó tôi mới được truyền cái pháp phan duyên là gì. Okay, he never taught me directly. He just observed it. I said, this is what climbing and conditions means. Thì thầy đó ông dạy tôi cái pháp này, ông nói ngày này tao dạy mày cái pháp phan duyên này. Ông chỉ cho mình thấy ông phan duyên thôi. Mình hiểu được phan duyên là gì. Okay. Chẳng hạn như for example, he was talking to this guy here who's been making a lot of offerings to the temple. He's offered the wood floors. He offered the all kinds of things. Như cái ông hộ pháp này, người Việt Nam, ông tới ông cúng dường nhiều, ông cúng dường làm cái sàn gỗ, ông cúng tiền, ông cúng bạc, cúng đồ ăn, cúng đủ thứ hết. So he was talking to this monk here, and the monk says, you know, I don't know about you, but I drive a lot, and then I drive from here to the city 10,000 Buddhas. And then, my car is older, so maybe now and then I'm concerned about locking myself out or getting stuck in the middle of the freeway. And back then there's no cell phone, so it's very rather inconvenient. Would be ideally in this situation here, we usually have a AAA membership, that kind of thing. Normal people have a AAA membership. And then, so he's making allusions like AAA membership and how that would solve the problem. And the man says, okay, master, let me buy you a AAA membership. Thành ông thầy nào cũng kể, ông nói, chỗ này xa, mà lâu phải lái xe tới vào Thành, mà lái xe cũ nữa, xe cũ như vậy, nhiều khi xe bị pan, hoặc là bị quên chìa khóa trong chiếc xe, bị khóa ra ngoài, thì nó phiền phức dễ sợ lắm. Này thì cái xứ này có cái loại là AAA đó, cái hãng xe hơi đó, mà lần mình bị kẹt á, kia gọi điện thoại nó tới nó giúp mình đó. Thành ra mua một cái membership của cái hãng này thì nó tới nó giúp mình đó. Thành ông Phật tử ông nghe ông thầy giảng như vậy, ông nói dạ thầy để con mua thầy cái AAA membership. Cái đó gọi là phan duyên, ngay trước mặt tôi dạy thoải mái vậy sao. Yes, climbing conditions. Okay, and then it doesn't stop there. And then we monks we love to have the Tripitaka. Do not take this as a clue, okay? Do not give it to me. I'm serious about this. I would make me very upset. Okay. We like to have a set of the Tripitaka. That's our holy scriptures. Người xuất gia quý nhất hồi đó là cái kinh Đại Tạng. Đại Tạng giống như tất cả những cái lời Phật dạy đó là có trong đó hết. Dùng cái đó để nghiên cứu, để mà học kinh điển và cần cái Đại Tạng đó. Thành ra ông nói sao đó, một người Phật tử cúng một cái như đó cái ông mới nói cái người hộ pháp, ông cũng người hộ pháp, nó nói trời ơi cái chùa này hả, cái chùa này cái Phật điện gì nó đẹp rồi, vì phải cần cái chỗ cái Đại Tạng này, cái Đại Tạng á là giống như Phật ở đó luôn đó. Phật tử chỉ biết cúng tượng Phật chứ Phật tử không biết, người Việt Nam không biết cúng cái kinh Đại Tạng. Đại Tạng nó cũng quý như cái Phật vậy, tượng Phật vậy. Thành ra cái ông gì là để con cúng cho thầy cái Đại Tạng. So he said, the Buddhist disciples, since the temple is getting nicer and now we have Buddha statues and all kinds of ornaments. Then he stopped the man and said, the Buddhist disciples don't know. They only know about making offerings of the statues and the Buddha images, Bodhisattva images. They don't realize one of the biggest offerings is the Tripitaka. So the man said, yes, let's make an offering of Tripitaka. And the guy said, oh yeah, how generous of you. And then he went on to explain. He said, by the way, the Tripitaka
usually we need to have a gorgeous, a beautiful bookcase for that. It must be covered, you know, otherwise it will get dusty. That kind of thing. Yes, master. Let me make sure I order you a custom made bookcase, covered bookcase, glass bookcase for it. Tại ông này, ông khèo một cái là được cái Đại Tạng, ông cúng Đại Tạng, xong ông khèo tiếp, đừng phải ngừng đó, ông khèo tiếp nữa. Cái Đại Tạng đó phải cần cái bookcase, phải có gương ở trong đó, chứ còn bookcase thường như vậy bụi nó vào, nó dơ. Đó. Mà phải cho đẹp nữa, phải chạm trổ cho nó đẹp nữa. Dạ, để thầy con cúng cái bookcase chạm trổ cho đẹp, để chứa Đại Tạng. Right in front of my eyes, I knew how to do climate conditions. Okay? And you know what I learned? Biết tôi học gì không? Thấy biết cái gì không? I decided DRB is not for me. Ngày đó, nhờ những bài học đó, tôi mới quyết định rằng là tôi, cái chỗ Vạn Vật Thành đó, chứ không phải chỗ của tôi. Tôi muốn học mấy cái pháp đó. I don't care for those dharmas. Yeah. Would the master accept a bribe of cheesecake? That's the only exception. Còn lúc đó là cái lúc mà tôi quyết định là tôi sẽ rời Vạn Vật Thành. Cái chỗ không phải là chỗ để tôi tu. Okay? Would you like to know who the monk is? Muốn biết ông thầy đó là ai không? No. Yes. Most knows. Ai muốn biết không? Hả? Muốn biết không? Anyone wants to know? What's the exception? Hmm? Did you say the exception? Why do you think I want to tell you his name? Tại sao nói cái gì thầy, tên thầy làm gì? Không biết không? It's Hằng Sure. Hằng thật đó. Tin được không? Ông Hằng thật đó. That's Hằng Sure. You believe my story? Có tin tôi được không? Have you met Hằng Sure? No, I don't know what it is, but I believe the story tells me. Because it's true to human nature. And No. Hằng Sure is the elder monk of DRBA. Ông Hằng Sure là ông cao hà nhất của Phạm Văn Thành đó. Ông Tăng đó. Mà như vậy đó. Tin tôi được không? Yeah, he's the one who climbs on conditions. Tin được không? Thầy là thầy đi tám của những bài Tin được không? Okay. So how do you... So, nếu tin tôi á, thì nói cái khác là thật đồ tham. Okay? Hoặc tu na lá hoặc thật tham. Tin ai bây giờ? I put you on a very tough spot. You believe me? Okay? Then Hằng Sure is a greedy monk who climbs on conditions. You don't believe me, then I've been lying to you. So, what is it? Could it be possible that he wants to let that lay person to accrue some blessings, so that's why he suggested that? Ông làm như vậy, ông nói là ông làm như vậy để cho người Phật tử đó có cơ hội ta trồng phước. When he did that, it's done to you. See, this guy has money. Is he that stupid? Can you be that stupid and make a lot of money? No. So what does it do to that guy? Testing. Elevates him in his mind. See, it's three-dimensional. It gets more interesting. I only want to present you only two aspects, me and Hằng Sure.
But it's only a third person as well. We're not talking about him yet. It does something to him as well. Right? Doesn't it get more interesting, doesn't it? When you add one more dimension. Không phải dựa riêng tôi với ông thật không, còn người thứ ba địa tam nhân, cái người mà thí chủ nữa. Người ta giàu, ta có, ta đâu phải là người dốt nát đâu. Mà lợi dụng người ta như vậy, người ta làm gì cái tâm người ta nhé, đúng không? Nó có cái sự phức tạp ở trong nhé, đâu có dễ như vậy. So, what is it? What happened? Test his sincerity. Thì con có một câu chuyện. Ngày xưa có sư phụ Tuyên Hóa thầy ông sau này ông nổi tiếng, thầy người ta đi làm chứng kiến bưng tô cho thầy ăn yến là mắc tiền, dân cho thầy không nhận. Thầy nói là không tặng cái món này là mấy người thí chủ cúng dường sư phụ. Thầy những cái người cúng dường đó nó không có một cái mong cầu gì, nó mới đi cúng như vậy. Chứ nó không đi cúng cho những người ăn mình phải nghĩ như vậy. Thầy sư phụ không có nhận. Không phải không nhận cái yến, không nhận cái tâm mà cúng cái yến đó ông không nhận. Cái yến ông nhận. Nếu cái tâm mà đàng hoàng ông nhận rồi, tâm không đàng hoàng ông không cần nhận. She said that once Master Shinhua's disciple came to him and made an offering of the bird's nest. The Chinese bird's nest is very good for you. Okay, very nutritious and all those goodies. Okay, Master Shinhua declined the offer. So she said, is there something wrong with the way it's offered to Master Shinhua? I said, yes. He did not decline the bird's nest. He declined the mind of the person who made the offering of the bird's nest. If that mind is proper, he would have accepted it. It's not the bird's nest. Okay? Cái tâm bậy ông mới từ chối được, chứ còn nếu cái tâm đàng hoàng, ông Tuyên Hóa phải nhận. If the mind behind the offering is proper, then he has to accept it. He could not decline it. Hiểu không? Okay. So, which one is it? Thì giúp tôi một tí. Bây giờ tôi vẫn còn thắc mắc. Ông thật tham hay là tôi nói láo? Cái cạc Triple là đi xe là xe ổng chứ đâu phải xe người ta, sao mà nó không tam bảo được. Tôi nhận chứng đối với tam bảo cho ông người lái xe mà sao nói tam bảo được. Nếu tam bảo ông lái xe ông kẹt xe thôi chứ, ông kẹt qua đường qua đồng thôi, chứ còn tại sao mà nói tam bảo liên quan tới tam bảo rộng lắm. Cùng lắm là kẹt qua đồng thôi, cùng lắm ngủ ngoài bờ thôi chứ. Ta phải đem con tam bảo nhảy vào. Cái phần kia là cái phần kia, phần nhỏ nhỏ đó, cái phần đó mà chạy không được, phần lớn là dễ chạy. Yeah. That's Master Shinhua, it's not Heng Shu. It's two different monks. One is the teacher, the other is the student. What I'm interpreting from what you said about Master Heng Shu, yes. offering it to Shenhua, Venerable Master Shenhua, was that it was of the right mindset, or he wouldn't have accepted it. No, the difference is Master Heng Shu set the seed saying it would be nice to have this. Master Shenhua never said that. That it should have been a pure offering. There was no seeding of the. Let me tell you. Why do I dare tell you about it? Because it's not what it seems. Tôi dám nói cái vị này không phải để nó xấu, ông thằng thật, tại nó xấu tội tôi nặng dễ sợ lắm. Tôi nói thiệt cái vị thằng thật không có tham đâu.
I can tell you honestly, back then when I look at that, it made me very upset. Lúc mà tôi còn trẻ, tôi thấy cảnh Phan Duyên, tôi bực dễ sợ. Okay, tôi nói những cái người này, người tôi không muốn học. Okay. Để tôi nói là ngày hôm nay tôi nhìn lại tôi biết rằng ông Hằng Thật ông tham. Hồi đó tôi nghĩ ông Thật tham. I will tell you honestly, back then I thought Hằng Shu was greedy. Tell you the truth, it made me very upset. Now looking back, I can tell you he's not greedy at all. Even at those point in times. Tôi nói ngày hôm nay tôi nhìn lại, tôi nói nhớ lại chuyện đó, tôi nói thật cái gì. Ngày hôm nay tôi biết rằng Hồng Thật lúc đó không có tham rồi. So why did he do that? Tại sao làm gì? Để đuổi tôi. Để dạy tôi biết Phan Duyên là cái gì để đuổi tôi thôi. Dạy hai đường luôn. Ác như vậy. Thấy cái thánh nhân ta chơi, ta dữ dễ sợ. He taught me two levels. He taught me about climbing conditions. That's the mark of climbing conditions. So I knew, I said, that's not what I want. Hiểu không? Một phần ông dạy tôi, Phan Duyên là như vậy, cái tướng Phan Duyên là như vậy, mày thấy chưa? Để tôi nhớ, không mày tôi quên cái Phan Duyên là cái gì hết. Mày học tiếng Hằng Thật ông dạy dễ sợ như vậy. This is how deep the lesson is. He says, this is the mark of climbing and conditions. You see it, you recognize it, don't forget, okay? And then he keeps on saying it, show it to me one more time, and then another time. So I said, oh, this is not good. So I recognize it, okay? He told you? No, he let me see it. Yeah, you see it. So that I understand what climbing and conditions is. So he was teaching me. First level. Number 2 level is that didn't come from him. Came from Master Shen Hua. He said, basically, because of my witnessing that, I know what the lesson is about climbing conditions. I also decided back then that I did not want to stay at DRBA. That's from Master Shen Hua. He said, this isn't the place for you. So he allowed me to see it. It didn't come from only Hằng Shu. It all came from Master Shen Hua. That's how he taught me. Isn't that scary? Huh? It's very interesting. It's not scary. What about the guy who's giving all the things? Can you imagine you have the wisdom to dare teach a disciple that way? I would not dare teach my disciple that. I don't have that kind of wisdom. I'm lucky if I had one lesson I could teach you. This now is through Hằng Shu, one lesson. The other lesson is that Master Shen arranged for me to leave. Didn't want me to stay in the RBA. So this is the wrong place for you. I had to be convinced of myself. I had to leave by my own accord. Mm-hmm. So he never had to tell me that. Shen Hua, Master Shen Hua never had to tell me this is the wrong place for you. Very, very interesting. Isn't that fascinating? Yes, very. Vui dễ sợ. Pháp nó nhiệt màu dễ sợ. Thấy không? Tại vì một phần á là ông dùng Hằng Thật để dạy tôi cái pháp Phan Duyên là gì. Mày mà người xuất gia mà Phan Duyên là cái tướng là như vậy. Phật tử tới mình làm bậy để Phật tử mất cái lòng tin với Tam Bảo. Mày có nhớ cái này bài học này chưa? Suốt đời mày không thể làm cái chuyện như vậy để Phật tử mất cái lòng tin với Tam Bảo. Tội nặng dễ sợ. Ông dạy tôi bảo tôi không quên được. So I remember the first lesson is that you, from the rest of your life, this is how you climb in conditions. Don't you ever forget it, because if you do, you make people lose faith in the Triple Jewel. So I still remember the lesson. Not only on you, but also on those ghosts, only on all those the wealth god spirits as well. Thành cái bài học tôi vẫn nhớ ngày hôm nay, và tại sao? Bởi vì tôi không nhớ, tôi không dám Phan Duyên, mà tôi không dám Phan Duyên ngay cái tụi quỷ thần, ngay cái tụi thần tài tôi cũng thèm Phan Duyên nữa. Bài học nó dễ sợ, tôi không quên được cái bài học đó. Và đừng nói chuyện Phan Duyên với tôi, ok? Nhớ từ ngày đầu luôn.
So I still remember the lesson from back then. That's through Hằng Sure. Ông thật dạy tôi bài học mà tôi không quên được. Xong phần thứ nhì là phần từ Điên Hóa. Ông nói là cái chỗ này, cái pháp tụi nó tu như vậy đó, không phải pháp của mày. Mày đi đi. Mà tôi, ông sư phụ tôi, ông đuổi tôi, cái chùa ông sao mà ông dạng nghĩa tôi được. Đúng không? Ông mới nhận mình vào, mình sai gì, mình chưa được thọ trì keo giới nữa. Đằng này không ai đi nữa, thì chết. Có cái mâu thuẫn, đúng không? Ông dạy vậy không được nữa. Một phần ông nói cho mày xuất gia, phần khác mới đuổi mày đi khác. Đi gì? Đi là không có chỗ sống, không có chỗ nương tựa, không có tiền, không có bạc, không có đồ ăn, không có áo quần, không có giày, không có giáp, cái gì đó. Không có áo quần này là đâu phải từ Vạn Bậc Thành đâu, mấy cái này là toàn từ Đài Loan nó cúng với tôi. Ok, đâu phải Tuyên Hóa đâu. Một phần là nhận 13 làm đệ tử, một phần xong đuổi mình đi đâu có được. Thành tôi phải quyết định rằng đó, là tôi những cái pháp họ tu đó không phải pháp của tôi phải quyết định tôi bỏ tôi đi. Tiến Hóa dùng hàng thật để đuổi tôi đi. Ông dạy tôi như vậy. Ông nói, thay vì ông nói là cái chỗ này không phải chỗ của con, ông nói thôi mày đi đi. Để mày thấy tụi nó tu vậy, không phải của mày đâu. Chứ thì ông Tiến Hóa ông dễ sợ như vậy. Quý vị thấy ngầu dễ sợ không? Ông dạy học trò như vậy đó. Ông dạy không đủ. Không biết ông dạy lúc nào mình không biết. Mình chỉ lúc đó mình chỉ thấy nó giận thôi. Mình nói thôi chỗ đó là chỗ của mình. Mình bỏ mới đi. Ngang xương bỏ chỗ không thèm. Không thèm chùa, không thèm áo quần, không thèm đồ ăn, không thèm cái sự an toàn, không thèm tiền bạc, không thèm Phật tử. Dám bỏ ngang xương đi. Tại nó có gì mình tu ở đây. Pháp này không phải pháp của mình. Tôi nói giữ như vậy. Pháp mày là pháp khác, không phải pháp này. Ông chỉ đường cho mình đi. Hay vậy sợ không? Thầy tôi dạy tôi như vậy đó. Yeah. So what was the blessing or the lesson for the person who was the giver or the donator, number one? He doesn't count. He's not genuine. I'm sorry? He's not genuine. He's up to something. So he only used it to teach me. That is okay. That's right. And there's no bad karma. The guy is up to no good. So he knew it. He only used it. So he's not losing any faith in Triple Jewel in the first place. He has no faith in Triple Jewel. Right. But Master Shunwan... Isn't that beautiful? It's three-dimensional. The guy still doesn't get it. Only we know. But didn't that create any bad karma for the gentleman, for Master Shunwan? He wouldn't do that. The guy is a phony. He's up to no good. But that's almost like saying two wrongs make a right. No, the guy. It's just conditions are such that he's willing to throw money to buy influence. Right, he's a schemer. I know that. Yeah. So what's the big deal? The only concern as a left-home person, I worry about making you lose faith in a Triple Jewel. That's a very, very, very. That's the worst thing I can do to anyone. Okay? If I do it intentionally, if I do it unintentionally, yeah, I can live with that. But if I do it intentionally, that's the last thing I want to do in my career. Okay? The last thing I want, because I'm ruining it for everyone else. The beauty of the teaching is 3 levels, 3-dimensional. Heng Sure, because Heng Sure has to be sure himself that when he was doing that, okay, it's purely not from greedy mind. So Heng Sure had affirmation that it's not from greed that he's doing that. He only did that to teach me about climate and conditions. See that? And then it made me, because I was stupid, so turned off by that thing, that dharma. And I said, I'm not going to do it the rest of my life. If I can help it, I'd rather go hungry. I'd rather be broke. Okay? I'd rather receive no offerings whatsoever. So it taught me a lesson I don't forget. I still remember vividly. And number 3, because the third guy is trying to pull our legs. So we pull in his legs, and he still doesn't know it to this day.
Isn't it fascinating? Mahayana is so profound. You're trying to outsmart sages, okay? They're trying to outsmart sages. Anyway, Pháp nó hay dễ sợ. Yeah. Con có một kỳ hạn với ông làm nhưng mà đúng không? Ví dụ có một cái ông thầy ở chùa đó, như một cái ngày đó là nguyên cái đoàn con đi lại thăm chùa, mà cái ngày đó thầy nói là thầy muốn thỉnh cái tượng Phật về cái chùa đó, mà mấy người trong Phật tử động đó thì nói là muốn đi trong ngày đó đi thỉnh liền, tại vì thầy chùa nó nói là cái ngày là ngày tốt, ngày cúng dường là Phật tốt này kia cho chùa, cái mấy người đệ tử chắc đi thầy đi coi tự mua, nhưng mà khi mà nói cho cùng thì là mua thì con bắt ra, tại vì con là cái người bắt ra, con nói là làm cái gì mà gấp như vậy, từ từ nó coi lại cái tại sao cái người cái đi vào, mấy người thì nói là cái ngày này ngày cúng Phật tốt mà chùa đang canh, xong khi mấy người đó muốn hùng lại con ý kiến con bắt ra, cái mấy người đó phụ nhau như là không muốn thỉnh luôn, cái ông thầy ghét luôn. Thì sao? Ghét Tại thôi. con là cái người nói ra. Thì ghét với thương nó cũng giống nhau. Khi mình bây giờ mình thương, xong rồi tháng sau mình ghét, nó cũng vậy thôi. Thôi xíu đâu. Tại vì mấy người trong nhóm nhiều người ta muốn liền lại kệ người ta. Mà con là cái người bác ra, tại con nói cái gì danh gì mới lại là thăm viếng cái tượng chùa, cái chùa nó mở miệng ra nói là muốn thỉnh tượng lại gì đâu đó, cái mấy bạn xúm nhau đi chở thầy đi coi liền, đi coi liền, cái con nói làm gì gấp như vậy, cái thầy mới nói là ngày này ngày tốt, ai mà cúng dường ngày này với lại gì cái thuốc gì đó, rồi mấy bạn nó hỏi con hùng nó kêu tôi hùng, mấy bạn làm gì làm tôi biết, cái tự nhiên cái mấy người nó hơi bị quạo mấy cái người ta luôn, tao không thỉnh không thầy ghét luôn. Kệ. Rồi không biết con nghĩ cái đó con làm vậy là có cảm người ta đừng có thỉnh tượng Phật cho chùa, có cảm người ta vậy là có sao không? Tập đừng cản chuyện người ta thôi. Không, mà tại con không cản, con nói mấy người hùng nhưng mà con không chịu vô. Con nói câu là con nói khi không cái mới lại thăm viếng cái chùa này, khi không cái nói là cái ngày này tốt, cái kia mua liền, ông thầy nói là nhất định nó hôm nay đó, con chính con nói với thầy đó, thì để sao cũng được, để từ từ thì nó không, ngày này ngày tốt phải mua trong ngày nay. Cái nói đi mấy bà mua, mấy bà đi tôi cũng chịu vô. Cái tự nhiên cái bà không được luôn, cái không mua không ghét luôn. Kệ cho nó ghét. Mà làm mà gấp dữ vậy thầy, trong vòng có tiếng đồng hồ lại thăm chùa rồi nói là phải thỉnh tượng này cần tượng này, tôi nói là để từ từ, trong ngày nay phải làm liền, trong ngày nay qua ngày sau nó tốt rồi. Kệ, tập từ từ, tới người nghe pháp từ từ sẽ hiểu rằng ghét với thương nó cũng khác nhau vậy đó. Phật tử tôi vậy, lúc mà lần đầu tôi nghe là thì thích lắm, phải như nghe vài lần cái xong nghe ông giảng nó trên trời dưới đất, nó ghét này, có thôi bỏ đi, thì bỏ thôi hơi sức đâu tôi lo. Rồi xong tháng sau đi mấy chùa khác mòn đít rồi xong rồi nghe chán quá rồi trở lại nghe ông, thích ông nghe ông bữa nữa, ghét nghe nó cái đó nó chả quan trọng. Ghét cũng vậy, thương nó cũng vậy thôi. Con sợ tội tại vì người ta muốn thỉnh mà mình cản, không phải hát là thỉnh từ từ. Thì cản là đúng rồi, đâu sao đâu, kệ. Người ta ghét luôn đó, mấy thầy nói cái người kia nói thì cổ hùng thôi, mấy bà hùng rồi, cái mấy bà nói thôi tôi hùng luôn. Cái bác bỏ hết rồi bỏ ghét luôn. Kệ. Con Họ thượng rồi mà còn yêu còn ghét mà nó ráng chịu. Không ấy không nói là người ta muốn thỉnh mà con là cái người như vậy có tội hay không? Tại nó muốn thương Phật. Tội với ai? Tội với hòa thượng, tôi nói mới trả lời đó, hòa thượng còn yêu còn ghét là ráng chịu hòa thượng. Tại vì giống nói là người ta muốn thỉnh tượng vô chùa Phước, cái ngày đó ngày tốt nhất mà con là cái người nói ra để những người kia ta không thỉnh trong vòng ngày đó, tại vì ông nói là trong vòng ngày này phải thỉnh tượng này, qua ngày sau hết thuốc rồi, cái ngày này tốt, cái con nó có vụ đó nữa hả? Anh nói như mấy bạn muốn hùng đi tôi muốn chịu vô, mấy bạn đi luôn. Còn chấp trước quá, còn thấy còn ngày tốt còn ngày xấu, cho tôi ngày nào cũng tốt hết, không cho tôi ngày nào cũng xấu hết. So she said, you know, if the Hershang still loves and he still hates, then I said, then the Hershang doesn't deserve it. And then she said, there are lots of things they see and they try to make an offering of a Buddha image, Buddha statue, and the Hershang, the monk, senior monk says, so today, there's a better day, tomorrow is going to be a bad day. I said, if it's also nonsense. There's no such a thing. To me,
the moment you want to give it to me is a good moment. You don't want to give it to me, any moment is a bad moment. So let's be clear about it. Okay, anything else? Kệ người ta phân biệt, mệt quá. Hơi đâu mà phân biệt. Người ta là cái chuyện phiền não người ta. Sống mà toàn phiền não không à. Sống mà với tu mà toàn thấy là toàn là thích với ghét, yêu với giận với là hả? Thì bởi vậy ai lại đi tốn thì giờ mình tới chùa mà thấy toàn phiền não không? Tới chùa làm gì? Đi chùa để bớt phiền não, đi chùa thêm phiền não không? Đi chùa làm gì? So I say, what's the point going to the temple? If you go to the temple, it makes you more afflicted. If going to the temple makes you more afflicted, then you shouldn't even bother going to the temple. Going to the temple should have a net effect of reducing your afflictions. If it doesn't, you're hanging around the wrong place. Tới chỗ mà phiền não mà càng ngày nó càng tăng, thì cái chỗ đó không phải chỗ của mình. Okay. Anything else? Okay. Thấy ông Tiêu Hóa ông dạy dễ sợ. Ông dạy 3 chiều một lúc, quýnh 3 chiều luôn. See, that's the depth of Master Srinivasa's Dharma, by the way. He taught me, taught Angshur, taught the other guy as well. Only two of them got it. The third one still doesn't get the lesson, get the message. Ông dạy pháp nó sâu như vậy. Ông dạy tôi nè, suốt đời tôi không quên được. Dạy thằng thật, suốt đời phải nhìn mặt tôi nó, cái thằng này nó rước nó nhìn mình là thằng tham. Gì nó nhìn mình có làm gì để xứng đáng nữa, không nhìn mình là thằng tham nữa. Ông thật cũng bị luôn. You see, the depth of his teaching is that Angshur knew back then I was upset. I thought Angshur is greedy. So every day in his Angshur's life, he has looked at and asked himself, now that that I'm here, I'm still a monk. Is he doing anything for me to question his greed? For the rest is his monk career. Ông kềm thằng thật luôn, người ta ông thật biết tôi một ngày nào tôi còn mặc cái áo người xuất gia này, tôi nhìn mặt thằng thật, nghe tôi thằng thật ngoài cái thằng cha này còn tham không? Phải tự sống, phải tu như vậy đó. Ông kềm thằng thật dễ sợ như vậy đó. Tại tôi là dám cái thằng ngốc mà dám chửi thằng thật tham mà. Mình ngu mà dám chửi ông thầy ông tăng tham. Thì ông tăng phải tự hỏi là bây giờ mình đã làm gì để xứng đáng để nó không dám gọi mình là tham nữa. Ngày nào tôi còn sống là thật cái nhìn bằng gương mà nói mình đã làm gì, thằng Hóa nói mình tham nữa. Tiếng Hóa kêu bằng thật ngay lúc đó luôn, dễ sợ. Hay tiếng Hóa pháp dạy hay dễ sợ. I tip my hat to Master Srinivasa's Dharma. It's so beautiful. Because Angshur now, he has asked himself, what did I do? Did I do anything for me, Yung Hoa, to dare look at him and say, you're a greedy monk? Because I called him greedy monk before. Did you call him greedy? Of course, back then. I look at him as, you're a stupid greedy monk. This is not the kind of Dharma I want. Now he has to prove it. He's really above it all this time. Now until... Isn't that beautiful? Thấy ông kềm dễ sợ. Đó. Hồi đó tôi ngốc, tôi có quyền nói ông thần thật là tham. Ok? Mình có quyền, mình ngu mình có quyền. When you stupid, it's okay to call him greedy monk. Okay? But now I know better. Now it's Angshur's turn to say, did I do anything today for Yung Hoa to look at me and dare call me greedy monk? Because now he knows. Isn't that beautiful? So have you talked to him since? Not directly. We're still not speaking terms. And that's another story.
Yeah. Yeah. Now I'm confused because one of the precepts is non-false speech. If the lesson from Master Shunhua is to teach you this, isn't he setting up the conditions for you to falsely accuse a Master Sure of being a greedy monk, which he is not, and that would be breaking false precept, the false speech precept? When I was stupid, I was justified in calling him a greedy monk because I didn't know. Right, but Master Shunhua sent the seed to that, which is not true to do it, even though for a lesson. So I don't see the blessing and the merit on it. I'm not breaking precepts. You're not because you believe in it, what you're saying. But how about Master Shunhua? Isn't he setting you up to call him that? And isn't there something wrong with that? He wouldn't do that. It's not always like that, because what happened is that on the other side I didn't want to delve too much into because it's too embarrassing. I was too damn arrogant. I was looking at Heng Shuo as I was scrutinizing him and judging Heng Shuo. Right. In my total ignorance. Okay? And for that, I did not deserve to be taught.